Chào mừng các bạn đến với kênh Việt List Cơm Nhà của Lan Đào Emily. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn món bánh flan hai vị, đó là vị trà xanh và vị vani truyền thống. Đối với bánh flan vị trà xanh chắc là các bạn mới nghe đúng không các bạn? Bởi vì mình rất là thích trà xanh cho nên mình tạo ra cái bánh flan vị trà xanh để dùng cho gia đình của mình, và hôm nay mình chia sẻ với các bạn. Các bạn thử nha, rất là thanh và giảm được cái độ ngọt, rất là thơm luôn. Ở đây cái phương pháp sử dụng của mình sẽ dùng là phương pháp nướng thay vì là phương pháp hấp truyền thống, cho nên mình cần hai cái khay nhôm để chồng lên nhau để cách nhiệt cho mặt dưới và cái nắp đậy ở trên cách nhiệt cho mặt trên. 1 lít sữa tươi mình cần 140g cho đến 150g lòng đỏ trứng gà đó các bạn. Thì nếu các bạn sử dụng mà trứng lớn thì tương ứng với 8 quả. Mình tách lòng đỏ ra và mình cân trọng lượng các bạn ha. Đây là trọng lượng tối thiểu để cái bánh của mình nó có thể đông và nó đứng vững được. Mình sử dụng 1 teaspoon bột trà xanh matcha cho một nửa cái lượng sữa mình làm vị trà xanh, và nửa lượng sữa còn lại thì mình dùng vani truyền thống các bạn ha. Mình cần 1 cái teaspoon vani. Và đối với lại caramel á, thì mình thường tạo vị trái cây cho công thức caramel dành cho trẻ em. Mình thích nhất là sử dụng chanh dây, nhưng mà hôm nay mình không mua được chanh dây cho nên mình sử dụng chanh xanh. Các bạn có thể sử dụng chanh xanh, chanh vàng, nó cũng phổ thông các bạn ha. Mình dùng một cái tablespoon nước cốt chanh. Đối với caramel dành cho người lớn mình tạo vị cà phê. Các bạn có thể sử dụng cà phê phin như mình thì người Việt Nam mình thì mình thích cà phê phin bởi vì cái mùi nó thơm lắm. Nhưng mà các bạn khác có thể không thích cà phê phin thì mình dùng cà phê hòa tan cũng được, 1/4 cup. Và đối với bột trà xanh thì mình nên sử dụng loại tốt nha các bạn, để giảm bớt cái phẩm màu trong cái bột trà xanh. Mình dùng 110g đường trắng. Ở đây mình sẽ tách cái lượng đường này ra một tí xíu nữa, là 40g đường sẽ cho vào sữa và 70g đường mình dùng để thắng caramel. Nếu các bạn sử dụng đường organic á, đối với đường organic á, thì nó có màu vàng ngà như vậy nè các bạn. Và cái lên caramel nó hơi khác so với đường thường. Mình sẽ có một cái video hướng dẫn ở trong cái Facebook Việt List Cơm Nhà của mình các bạn ha. Khuôn để đổ bánh các bạn có thể dùng khuôn nhỏ như mình, hoặc là ly, hoặc là các bạn có thể dùng khuôn lớn. Tuy nhiên cái khuôn nào mà cái mặt miệng và cái đáy nó bằng nhau thì cái bánh của mình, cái form nó sẽ ra đẹp hơn là không có bằng các bạn ha. Bây giờ mình chuẩn bị caramel nha các bạn. Trước tiên mình sẽ pha cà phê. Mình sử dụng 5 cái teaspoon bột cà phê cho 2 lần pha. Một lần mình sẽ dùng 1/4 cup nước sôi thu được 1/8 cup cà phê đặc. Lần 2 mình sử dụng một nửa cái nước sôi của 1/4 cup, mình sẽ thu được 1/8 cái cup cà phê giảo. Đường mình tách trọng lượng ra, 40g cho đường và sữa, và 70g thì cho vào nồi cùng với 1/2 cup nước. Mình bật lửa lớn tối đa để mình thắng cái caramel này cho nó nhanh nha các bạn. Trong lúc mà mình chờ cà phê thì mình sẽ tách lòng đỏ trứng gà ra. Nếu như các bạn sử dụng cái công thức thắng caramel vị trái cây thì lúc này các bạn sẽ cắt chanh ra, mình tách ra nước và hột ra nha các bạn ha. Mình chỉ sử dụng cái nước cốt thôi. Mình dùng một cái tablespoon nước cốt chanh. Nếu các bạn sử dụng chanh dây thì sẽ ngon hơn. Mình cũng sẽ tách hạt và tép ra các bạn ha. Trứng sau khi các bạn tách xong, các bạn lưu ý là mình phải cân lên nha các bạn, để đảm bảo là tối thiểu phải từ 140 cho đến 145g lòng đỏ trứng. Và khi các bạn tách trứng xong á, thì các bạn sẽ cần cái dụng cụ để mình tán cái lòng đỏ trứng này. Các bạn có thể sử dụng muỗng hay cái gì bất kỳ. Thường mình hay dùng cái cây trộn bột khi làm bánh đó các bạn, nó sẽ dễ dàng và nó sạch nữa. Cà phê ha, các bạn để cà phê một bên ha. Trứng các bạn tán nè, mình tán đều cho nó tan là được nha các bạn, không có cần phải quậy gì đâu. Mình cứ tán đều, mình trộn đều lên. Trứng nó tan ra xong thì mình sẽ để qua một bên.
Nếu các bạn có cái gì đậy lại thì tốt, còn nếu các bạn làm nhanh á, thì không cần đậy. Bạn nào làm lâu thì mình lấy cái gì mình đậy để tránh trứng nó không bị se các bạn ha, không bị se mặt. Đây là đường nó bắt đầu cạn nè các bạn. Đây trước tiên mình sẽ hướng dẫn là thắng caramel công thức trái cây nha các bạn, vị trái cây. Cho nên cái màu caramel nó phải đi ra từ đường. Cho nên đối với cái này các bạn phải để đường cho nó đặc và nấu với nhiệt độ cho nó ra cái màu caramel cánh gián như mình muốn á. Thì lúc đó mình mới cho cái hỗn hợp nước pha với lại cái nước cốt trái cây của mình vào. Mình sử dụng 1/4 cốc nước lạnh. Mình sẽ pha cùng với lại một cái tablespoon nước cốt chanh hoặc là nước chanh dây sau khi tách muối bỏ hạt vào. Và mình trộn hai thứ lại với nhau và mình lấy đũa đó, mình hòa cho nó đều nhau và mình để nó qua một bên nha các bạn. Để qua một bên để chờ cái caramel nè. Đó, khi caramel bắt đầu lên màu mình dùng đũa mình quậy đều, bởi vì cái viền nó sẽ lên màu nhiều hơn cái ở chính giữa. Tùy cái loại bếp các bạn ha, nhưng mà thường là như vậy. Khi các bạn chờ cái caramel màu nó đạt rồi thì cái đường trong nồi của mình nó sẽ đặc lại đó, các bạn thấy không? Mình cho 1/4 cái cốc nước cốt trái cây mình đã pha cùng với nước đó cho vào thì cái đường đông nó sẽ tan ra. Các bạn nấu với lửa lớn, mình quậy đều trong tầm khoảng gần 2 phút thì đường nó sẽ sệt lại giống như mình muốn các bạn ha. Các bạn thấy cái màu caramel nó đẹp không? Đó, khi mà lửa mà các bạn thấy nó bắt đầu trào mình nhấc lên ha các bạn ha, hoặc là mình quậy đũa liên tục để cho cái bong bóng nó vỡ ra thì nó sẽ không có bị trào đường ra nồi. Nếu như các bạn thắng caramel quen rồi, các bạn thắng lửa lớn giống như mình nè, rất là nhanh, món này làm nhanh lắm các bạn. Còn lại thì mình đã cho vào mình nướng rồi đó, mình nhỏ đường giống như vậy, nó nằm ở dưới đáy và không tan ra là đạt ha, caramel mình đạt nè các bạn. Rồi mình quậy cho các bong bóng nó vỡ ra, rồi mình nhấc ra khỏi bếp, tắt lửa và mình đổ đường caramel vào khuôn ha các bạn, đổ và mình tráng đều. Các bạn đổ cái nào các bạn tráng cái đó để nó không có bị khô, nó không có bị đông lại á các bạn. Sau đây thì sau khi mình đổ caramel trái cây này xong, một lát mình sẽ hướng dẫn cho các bạn thắng caramel với lấy màu caramel từ cà phê. Thì chắc chắn các bạn nào mà có thắng caramel thất bại trước đây, mình sử dụng cái cách thắng này thì cách nấu caramel này thì các bạn sẽ thành công, lần nào cũng thành công hết đó. Bởi vì mình lấy cái màu từ cà phê, mình không có lấy cái màu từ cái đường nha các bạn. Thì mình cũng tương tự với cái lượng nước như lúc nãy, cứ 70g đường thì 1/2 cốc nước cho vào nồi nấu sôi ở lửa lớn lên. Đó, như mình đang nấu nè các bạn. Hồi nãy mình sử dụng cái nồi mình đã thắng caramel cách 1 á, cho cái cà phê đó, thì cho cái trái cây chứ. Thì giờ nó có hơi tí xíu màu không có sao các bạn ha, bởi vì cái cách này mình không có lấy màu từ đường, cho nên mà mình lấy màu từ cà phê. Mình cứ nấu cho đến khi cái đường nó sệt cái độ mình muốn, chứ không phải nó lên cái màu mình muốn nha các bạn. Đó, mình từ lúc mình nấu sôi đường cho đến khi nó sệt ở cái độ mình muốn thì nó tầm khoảng 3 phút đó các bạn. Mình nấu lửa lớn thì 3 phút thôi là nó sệt như cái lượng mình muốn rồi. Rồi các bạn thấy nó chuẩn bị nó sệt ha. Khi mà nó chuẩn bị nó sệt á, các bạn nhớ quậy cái đũa mình nhấc lên coi đã đạt chưa ha. Ở đây là đạt giống như cái độ của mình muốn rồi nè. Thì mình sẽ chuẩn bị cái lượng cà phê sẵn ha. Lúc nãy mình tách ra làm 2 lần đó, một cái cà phê giảo và một cái cà phê đặc á, các bạn nhớ không? Thì trước tiên á, mình sẽ cho cái cà phê giảo vào trước tiên ha các bạn. Đối với nhà mình á, thì thích cái mùi cà phê lắm, cho nên mình cho hết
cứ 1/8 cái cốc cà phê dảo cũng cho hết vào. Và tiếp theo mình sẽ cho hết 1/8 cái cốc cà phê đặc vào luôn. Mình cũng trộn đều ha các bạn ha. Thì từ lúc mình cho cà phê vào cho đến khi nó sệt lại theo cái lượng mình muốn đó các bạn, thì nó cũng ở 2 phút thôi. Rồi cái cách mình nhỏ này, mới cho vào mình nhỏ vào là chưa có đạt, các bạn thấy không? Chưa đạt là nó tan ra, chưa được. Mình sẽ nấu cho đến tầm giống như lúc nãy đó là gần 2 phút. Thì mình sẽ thử một lần nữa. Khi nào mà các bạn nhỏ cái giọt đường vào mà đường nó chìm xuống dưới và nó không có tan ra như vậy đó là đạt rồi ha các bạn ha. Nhỏ xuống thì cái giọt đường nó chìm nhưng mà nó cũng tán cái quần đó các bạn, thì nó đạt. Còn nếu mà các bạn nhỏ giọt đường mà nó một cục tròn vo là nó quá đặc rồi, các bạn phải cho thêm một tí xíu nước vào nha. Nếu như các bạn cứ theo hướng dẫn của mình thì nó sẽ ra thành phẩm giống như mình đang làm đây, không cần phải thêm gì hết. Đó, như vậy là đạt nè các bạn. Đó. Rồi tắt lửa, nhắc nồi ra và mình quậy cho vỡ bọt khí ra. Và mình sẽ chế caramel vào khuôn ha các bạn ha. Rồi lúc nãy mình đã chuẩn bị sẵn một cái nồi, mình cho 1 lít sữa vào và 40g đường vào nồi rồi đó. Sau khi mình chế caramel xong, mình sẽ nấu cho nó ấm lên. Đây nè, đây là mình nấu nó ấm lên, các bạn thấy khói bốc lên không? Như vậy là đạt. Nếu các bạn nào cảm thấy không tự tin mà có cái nhiệt độ đo vô á, các bạn đo 168 độ F là ok các bạn ha. Mình đậy nắp, mình nhắc sữa ra, mình đậy nắp lại và mình sẽ pha matcha. Mình dùng 1 cái teaspoon bột trà xanh matcha đó, cho vào cái rây để nó không có bị lợn cợn. Và mình sử dụng 2 cái tablespoon sữa nó vừa nấu ấm lúc nãy đó các bạn. Mình cho trước 1 cái tablespoon vô trước, mình quậy trước. Rồi sau khi mình quậy nó gần tan hết rồi thì mình mới cho 1 cái tablespoon sữa còn lại vào. Đó, và mình dùng cái dụng cụ đánh, mình đánh cho nó tan hết ra. Nếu các bạn không có dụng cụ đánh matcha thì các bạn có thể sử dụng cái chổi mà mình hay phết dầu đó các bạn. Nhưng mà các bạn nhớ rửa sạch, đừng có nghe mùi gì khác nha các bạn. Hoặc là các bạn có thể dùng đũa, muỗng bất kỳ. Hoặc là cái đồ xới bánh, cái đồ đánh trứng như lúc nãy cũng được. Rồi trứng mình sẽ cho sữa ấm vào từ từ để mình quậy cho cái trứng nó tan, nó vào chung vào cái sữa. Các bạn nhớ nấu sữa ấm lên thì cái trứng này nó sẽ không có bị tanh nhiều nha. Các bạn nấu mà chưa có đạt ấm thì nó sẽ tanh lắm á. Và mình cho 1 cái teaspoon vani vô, trộn đều lên. Và mình cần lọc qua cái rây để xem là nó có cái lợn cợn gì nữa hay không á các bạn. Sau khi mình lọc qua rây xong á thì mình sẽ hớt toàn bộ bọt đi ha các bạn ha, để khi mình chế vào cái khuôn á mình đỡ cực vớt ra. Và có một cái cách để mà mình chế vào khuôn là mình nghiêng cái khuôn và mình chế sữa vào cái thành á. Đó, mình chế cái custard của cái flan này vào cái thành ly hoặc thành khuôn á, thì nó sẽ không có tạo bọt nhiều. Và cái đường caramel của mình ở dưới nó không có lủng cái lỗ ha các bạn. Còn nếu mình chế thẳng vô thì nhiều khi nó bị đụng, nó bị lủng cái lỗ. Tại vì sữa nó ấm nó cũng làm tan đường đó các bạn. Các bạn thấy caramel nó đứng chặt không? Đó, nó không khô nhưng mà nó dẻo và nó đứng chặt nha các bạn. Rồi một nửa lượng sữa còn lại là tầm 500ml mình cho cái lượng matcha lúc nãy mình đã hòa tan vào, trộn đều lên. Sau đó mình hớt bọt và mình chế vào cái khuôn còn lại. Lúc này á, mình đã chuẩn bị sẵn một cái ấm nước sôi 1,5 lít rồi các bạn ha. Và bật lò nướng ở 350 độ F, tức là 176 độ C cho lò nó đạt cái độ nóng xong. Thì mình sẽ đưa vào lò mình nướng nha các bạn nha. Giờ mình sẽ chế cái lượng bánh flan trà xanh vào khuôn. Mình cũng làm như lúc nãy, nghiêng ra mình chế vào cái thành thì nó sẽ không tạo bọt ha các bạn. Các bạn lưu ý là cái bánh ở đáy hay là ở phía trong mà nó rỗ là do nhiệt độ của mình nha các bạn, chứ không phải là do cái bọt lúc mà mình chế này đâu. Nếu mà các bạn để cái bánh của mình nó tiếp xúc gần cái lửa quá đó
thì nó quá cái nhiệt độ đó thì nó sẽ tạo cho bánh có cái rỗ và nó sẽ sát và nó xơ, không có mịn, không có tan trong miệng, giống như là không có bị rỗ. Cho nên mình cần sử dụng 2 cái tray mình chồng lên nhau như vậy nè, để nó cách nhiệt tốt, và mình cho nước sôi vào các bạn ha. Rồi sau đó mình đậy cái nắp ở trên lại thì nó sẽ cách nhiệt ở cái lò ở trên ra, để nó tránh bánh của mình không bị rỗ. Nướng trong vòng 1 tiếng 15 phút nha các bạn. Đó, với cái khuôn bánh nhỏ như vậy. Còn nếu các bạn nướng khuôn lớn thì các bạn phải nướng nhiều thời gian hơn, và mình ủ trong lò 15 phút. Sau đó mình lấy ra cho nguội, và mình trùm cái màng bọc thực phẩm lại, mình cho vào ngăn mát tủ lạnh. Sau khoảng tầm 3 tiếng thì mình có thể ăn được các bạn ha. Tại vì mình ăn mát nó sẽ ngon hơn. Mình dùng dao mình lấy bánh ra. Các bạn thấy sự khác biệt không? Cái khuôn, cái đáy và cái mặt nó bằng nhau thì nó ra cái bánh đẹp. Cái miệng lớn mà cái đáy nhỏ thì nó sẽ ra cái bánh xấu hơn. Bây giờ mình thử cái bánh flan vị vani truyền thống này các bạn. Nó béo các bạn, nó béo, nó thơm và nó mịn, bỏ vô miệng nó tan luôn các bạn. Các bạn nhìn thấy nó không bị rỗ không? Và đặc biệt là cái mùi cà phê trong cái caramel á các bạn, nó thơm lắm. Đây là trà xanh nha các bạn. Khi mà mình thử trà xanh, nó tan vô miệng và cái vị ngọt nhẹ, thơm mùi trà rất là dịu các bạn. Các bạn thử đi, các bạn sẽ thích cái bánh flan vị trà xanh. Các bạn thấy bánh của mình nó mịn, nó không có rỗ không? Đó, đây cũng là bánh trà xanh nè các bạn. Đó, các bạn nhìn thấy ha, với cái cách nướng như vậy thì nó sẽ không có bị rỗ bánh nha các bạn. Đây là caramel trái cây, cái màu nó sẽ tươi hơn caramel từ cà phê các bạn thấy ha. Các bạn cũng có thể cho đá, sữa và một ít cà phê lên để ăn. Vậy là mình vừa hướng dẫn cho các bạn xong cách làm món bánh flan vị trà xanh và vị vani truyền thống của mình rồi. Với cách thắng đường caramel từ cà phê, đó là công thức thắng đường caramel bất bại dành cho các bạn mới bắt đầu làm món bánh này nha các bạn. Mình hy vọng là cuối tuần này các bạn có thời gian để trổ tài làm thử cho gia đình mình thưởng thức. Xin cảm ơn các bạn đã xem video của mình. Nếu các bạn thích kênh của mình, vui lòng đăng ký, thích và chia sẻ. Nút đăng ký nằm ở phía dưới bên phải màn hình video. Xin cảm ơn các bạn và xin chào tạm biệt các bạn.